Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của Anna Trần. Hôm nay Anna sẽ chia sẻ với chúng ta cách để có thể vẽ hoa cúc siêu nhanh bằng cọ hoa cúc. Đầu tiên thì các bạn sẽ phải chuẩn bị cho Anna cọ liner số 1, hay còn gọi là cọ tròn lớn, cọ tô lớn, cọ hoa cúc đều là tên của nó. Thì các bạn sẽ phải phân biệt rõ cọ liner số 1 này với cọ tròn mini oval. Đối với cọ tròn mini oval thì cái đầu của nó dẹp và cái lông của nó bè ra hơn, nên chúng ta sẽ vẽ được những cái cánh hoa cúc nó to hơn. Còn đối với cọ tròn liner số 1 này thì cái đầu nó nhỏ hơn, mình vẽ cánh hoa cúc nhỏ hơn. Đồng thời các bạn có thể sử dụng làm cọ tô cũng được. Để có thể phân biệt rõ công dụng của hai cây cọ này thì Anna có đính kèm cái chữ Y này, các bạn nhấn vào đây để xem cái video Anna hướng dẫn vẽ hoa cúc bằng cọ mini oval với cái cánh của nó mập hơn, to hơn. Còn video này Anna sẽ hướng dẫn cho chúng ta vẽ hoa cúc bằng cọ liner số 1, cọ tròn, cọ tô, cọ hoa cúc. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu như sau. Với mẫu vẽ hoa cúc này Anna sẽ chuẩn bị nước sơn nền màu cà phê, mã số là 17, sơn 2 nước rồi đi hơ đèn khô ở đây. Rồi sau khi đã có móng và cọ rồi thì các bạn sẽ chuẩn bị cho Anna một cái mặt phẳng để chúng ta để màu ra vẽ. Đầu tiên thì Anna sẽ đổ màu vẽ màu trắng ra nha. Màu trắng xài nhiều, các bạn sẽ đổ nhiều ra cho Anna như thế này ha. Đổ nhiều một chút xíu. Tiếp đến là đổ màu đen và màu gold nhũ vàng. Sau khi đã đổ xong màu vẽ ra như thế này rồi thì chúng ta sẽ bắt đầu lấy màu để vẽ. Dành cho các bạn nào chưa biết cách để có thể lấy màu trên những cây cọ tròn hoặc cọ bản tròn như thế này thì Anna sẽ chia sẻ lại là các bạn sẽ lấy tối đa là một nửa thân cọ, tức là chúng ta sẽ nằm cọ như thế này nè. Chúng ta xoay cọ liên tục, xoay quanh cái cọ ha. Chúng ta xoay quanh cọ để cho cái sơn này nó thấm vào đều hết lông cọ. Nếu mà nó không thấm đều lông cọ thì chúng ta vẽ nó sẽ bị xớ hoặc là nó sẽ bị đứt khúc, răng cưa không được đẹp nha. Tối đa là một nửa cây cọ với dính màu ha. Sau đó chúng ta xoay nè, chúng ta tán nhẹ ra như thế này, xoay tán nhẹ ra. Rồi sau khi đã lấy mực đều hết cây cọ rồi thì chúng ta sẽ bắt đầu vẽ. Dành cho các bạn nào chưa biết cách sử dụng cọ hoa cúc thì các bạn lưu ý rằng chúng ta sẽ cầm cọ hoa cúc hơi nghiêng với mặt phẳng chúng ta muốn vẽ như thế này, chứ không cầm đứng hẳn hoặc là cầm quá nằm như thế này là sai. Hơi nghiêng 45 độ như thế này với mặt phẳng chúng ta muốn vẽ, và chúng ta sẽ bắt đầu vẽ như sau. Đối với hoa cúc thì có rất nhiều dáng cho chúng ta vẽ nha. Ở đây Anna sẽ chia sẻ cho chúng ta dáng hoa cúc thông dụng nhất. Rồi để có thể vẽ hoa cúc thì đầu tiên Anna sẽ chia trung điểm cho các bạn nào chưa biết. Ví dụ như chúng ta muốn cánh hoa đầu tiên nằm ở vị trí này, cánh hoa thứ hai nằm xoay tròn như thế này, chúng ta chấm sẵn mấy cái chấm trước ha. Như thế này là chúng ta sẽ có một cái hoa bao quanh như thế này, được chưa? Cái tâm nó nằm ở dưới đây. Rồi chúng ta sẽ bắt đầu vẽ ha. Chúng ta sẽ lấy mực nè, đều hết hai mặt cọ như lúc nãy Anna chia sẻ ha. Sau khi mực đã đều hết đầu hai mặt cọ đẹp rồi, chúng ta sẽ đặt cọ xuống nè. Rồi các bạn đặt cọ xuống nha. Chúng ta nhấn cái cọ một chút xíu nè, rồi từ từ kéo và từ từ nhấc nhẹ, nhẹ tay, nhẹ tay, nhẹ cọ, nhẹ tay, nhẹ cọ. Chúng ta đã có cánh hoa cúc ha. Rồi chúng ta làm lại nha, lấy mực lại nè, lấy hai mặt nha, như thế này. Rồi bắt đầu cái chấm thứ hai này chúng ta chấm sẵn định hình nè, đặt cọ vào nè, nhấn nhẹ cọ, bắt đầu nhấc nhẹ, nhấc nhẹ, nhấc nhẹ, nhấc nhẹ, nhấc nhẹ, rồi vào cái tâm hồi nãy chúng ta đánh dấu. Được chưa? Nó sẽ thao tác lại nữa, sau cánh bên đây ha, đè nè, rồi nhấc nhẹ lên nè. Rất là đơn giản để sử dụng với cái cọ này nha. Khi mà chúng ta đã biết cách sử dụng rồi thì chúng ta có muốn vẽ hoa cúc loại nào, loại ngắn, loại dài hay là cánh to, cánh nhỏ là tùy ý mình sử dụng cọ ha. Rồi ở đây tiếp tục nè, tiếp tục một cánh nữa bên đây. Sau khi kéo xong các cánh thì Anna đã có cái hoa cúc thô như thế này. Anna sẽ cho một hoa cúc ở trên đây nữa. Hoa trên đây Anna sẽ làm nhỏ thôi nha. Nè, đánh dấu trước nè, 1 nè nha, 2 nè, 3 nè, xoay tròn đó. Đây, Anna sẽ xoay cho nó hình như thế này, nằm ở phần trên móng. Rồi chúng ta lấy mực và vẽ thôi. Đặt nè, đè nhẹ nè, rồi nhấc nhẹ cọ lên. Anna đè nhẹ để có một cái cánh nhỏ nha. Đè nhẹ nè, rồi nhấc nhẹ, từ từ đi vào trong. Sau khi đã có các cánh hoa cúc vòng ngoài như thế này rồi thì các bạn sẽ cho đi hơ đèn để cố định cái cánh hoa cúc này. Sau khi đã hơ khô cái vòng cánh ngoài cùng của hoa cúc rồi, thật ra nếu các bạn thích để hoa như thế này cũng được. Ngoài ra muốn đẹp hơn thì chúng ta sẽ chồng một lớp cánh lên nữa để cái hoa này có 2 vòng cánh. Chúng ta cũng thao tác lần lượt lại nè. Chúng ta lấy màu ha. Màu vẽ được dàn đều trên lông cọ rồi thì chúng ta mới bắt đầu vẽ. Với chồng cánh thứ hai thì để có thể sinh động và đẹp mắt thì các bạn chú ý nè, chúng ta sẽ thụt xuống một chút xíu so với tầng cánh trên này, được chưa? Rồi chúng ta nhấn nè, rồi thả từ từ vào trong nè, làm y chang như cái cánh lúc nãy thôi.
Rồi tiếp tục thao tác cho những cái còn lại ha. Những cái còn lại chúng ta cứ xen ở giữa hai cái cánh này, phần khe này nè, chúng ta làm cái cánh thôi, không cần phải đo đạc nữa. Tầng cánh cho hoa trên nữa. Sau khi đã xong cái tầng cánh ở bên trong rồi thì chúng ta cho hơ đèn để thật khô cái tầng cánh này rồi trang trí tiếp. Sau khi tầng cánh thứ hai này đã khô rồi thì chúng ta sẽ bắt đầu trang trí cái nhụy. Còn nếu các bạn chưa thích trang trí nhụy, chúng ta muốn thêm vài tầng cánh nữa thì cứ tiếp tục thao tác như lúc nãy là chúng ta vẽ nha. Rồi ở đây Anna sẽ sử dụng đến sơn gel màu nâu đậm hơn, mã số là 940, đổ ra mặt phẳng một chút xíu ha, một giọt. Tiếp theo đó thì Anna sẽ sử dụng một cái mút dặm nha. Các bạn có thể sử dụng mút cây như thế này hoặc là mút cục tùy ý mình. Mình chấm lấy cái màu nâu xước sơn gel này nè, như thế này, rồi chúng ta dặm ra mặt phẳng một chút xíu cho nó tan thấm bớt vô cái mút nha. Rồi mình dặm vô cái nhụy nè, dặm ngay chỗ của cái nhụy ha, như thế này. Rồi cái phần mút dặm này đã đen rồi thì chúng ta sẽ quay cái phần mút dặm sạch một chút xíu nè để chúng ta tan phần ngoài. Như thế này, chúng ta đã có cái nhụy ở phần trên nữa nha, chúng ta lại dặm nè. Rồi lại quay cái phần mút dặm sạch nè để chúng ta dặm lại cái phần phía bên ngoài. Rồi sau khi dặm xong cái nhụy màu nâu này rồi thì chúng ta sẽ cho đi hơ đèn để cố định cái phần nhụy nâu này trước. Sau khi cái phần nhụy nâu này đã khô rồi thì chúng ta lại sử dụng mút dặm nữa. Anna sẽ sử dụng đến màu vàng này. Anna lấy vào đây một chút xíu như thế này, rồi Anna lại dặm ra mặt phẳng nha. Rồi sau đó lại cho lên cái móng nè, dặm cái phần bên trong nhụy của cái hoa cho nó có tí lấp lánh vàng vàng. Rồi bên trên đối diện tương tự nè. Sau khi dặm nhũ vàng xong rồi thì các bạn có thể sử dụng đến một cây chấm bi đầu nhỏ như thế này nha. Chúng ta sẽ chấm vào màu đen. Rồi chúng ta chấm nhụy lên đây nè, chấm tùy ý thôi ha, chấm tự nhiên, cục to cục nhỏ lên làm nhụy nè. Phần trên này nữa. Rồi sau khi chấm nhụy xong thì mẫu hoa của chúng ta cũng đã hoàn tất. Các bạn sẽ cho đi hơ đèn cho thật khô nha. Hơ đèn khô cái nhụy rồi thì chúng ta cũng không quên đi lốp tóp lên đây. Các bạn có thể đi tắp lì nha. Ở đây Anna đi tắp bóng. Chúng ta cho hơ đèn thật khô lớp bóng này. Đây là thành phẩm của chúng ta sau khi hơ đèn khô. Ngoài việc các bạn vẽ một hoa cúc nằm ở dưới móng như thế này thì chúng ta có thể vẽ ở vị trí khác giống như ở đây Anna chia sẻ. Ngoài ra thì các bạn có thể vẽ bất kỳ loại cánh nào khác dựa trên cánh hoa cúc. Ví dụ như các bạn thấy ít cánh quá, các bạn muốn nhiều cánh hơn thì chúng ta chồng nhiều tầng cánh vào. Hoặc các bạn muốn cánh thưa hơn thì các bạn đừng có chồng nhiều cánh quá. Hoặc các bạn thích là màu nào màu nấy thì chúng ta lại thay đổi màu đi. Vậy là Anna vừa chia sẻ xong cho chúng ta cách để có thể sử dụng cọ tròn liner số 1 để có thể vẽ hoa cúc siêu nhanh trên móng tay. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của Anna. Nếu các bạn thấy video bổ ích, đừng quên nhấn like cho Anna và nhớ hãy nhấn đăng ký kênh để theo dõi các video tiếp theo của Anna về nail. Xin chào và hẹn gặp lại.